Xin chào tất cả mọi người. Trước tiên xin được thay mặt cho tập đoàn NUTRACE xin gửi lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng tới tất cả các quý vị đại biểu. Và như được giới thiệu thì hôm nay tập đoàn NUTRACE sẽ đem đến cho các quý vị các thông tin về làm sao để đạt được các chuẩn mực theo tiêu chuẩn châu Âu và làm sao để cho các tập đoàn đa quốc gia có nhiều các cơ sở nhà máy ở trên toàn thế giới có thể đồng nhất được chất lượng và kiểm soát chất lượng. Thì hôm nay chúng tôi sẽ xin được thông qua phần trình bày của ông Pierre Vanzon xin gửi đến quý vị nội dung về NUTRACE. Dạ, bây giờ xin mời ông Pierre. Please. Okay, well, thank you for the brief introduction and also thank you very much for the opportunity to be able to speak for you here today. Trước tiên là chúng tôi rất được hân hạnh được gặp các quý vị ở đây và rất được hân hạnh được trình bày những các vấn đề mà tập đoàn chúng tôi đã thực hiện tại châu Âu. So my name is Pierre Vanzon. I'm working for Celco BV and Celco BV is the feed additive company within NUTRACE. Tôi tên là Pierre Vanzon, tôi làm việc cho công ty Celco BV và Celco BV là một trong những nằm trong tập đoàn NUTRACE. And well, my contribution for today will be about NUTRACE. NUTRACE is the quality system and the quality program of NUTRACE. Và chủ đề ngày hôm nay chúng tôi muốn nói đến là hệ thống NUTRACE. Đây là hệ thống chủ đạo để kiểm soát toàn diện chất lượng từ thức ăn chăn nuôi đến thực phẩm của tập đoàn NUTRACE. And before we enter into some more details about NUTRACE, I would like to spend a few words first about NUTRACE because perhaps not everybody knows who NUTRACE is. Và trước khi đi vào hệ thống này thì chúng tôi xin được có một cái giới thiệu ngắn về tập đoàn NUTRACE. NUTRACE is among the top 5 of the biggest global feed producers. NUTRACE hiện nay đang nằm trong 5 tập đoàn về dinh dưỡng lớn nhất trên thế giới. NUTRACE is market leader worldwide in fish feed with the company Scrapping. Và hiện nay chúng tôi đang dẫn đầu thế giới về thức ăn cho cá với cái thương hiệu là Scrapping. Revenue in 2011 about 4.7 billion euro. Và doanh thu của chúng tôi năm 2011 là 4,7 tỷ euro, tương đương với 7 tỷ đô la. And NUTRACE has about 100 production plants in 30 countries worldwide. Và hiện nay chúng tôi có khoảng 100 nhà máy đặt ở tại 30 quốc gia. And multinational workforce in total approximately 10,000 employees. Và tổng số nguồn nhân lực của chúng tôi đang làm việc cho NUTRACE là khoảng 10.000 người. Many more details, but I think I will leave it here for now. Và đó là những cái thông tin tổng quát về tập đoàn của chúng tôi. Looking at the mission and vision of NUTRACE, NUTRACE has the ambition to become the global leader in animal nutrition and fish feed that delivers innovative and sustainable nutritional solutions. Và chúng ta cũng tìm hiểu một đôi chút về cái tầm nhìn cũng như là về sứ mạng của chúng tôi đặt ra. Đó là về tầm nhìn thì NUTRACE muốn trở thành global leader, tức là người đứng đầu toàn cầu về thức ăn chăn nuôi cũng như là dinh dưỡng cho vật nuôi cũng như là cho thủy sản. And the mission is that in a world with limited natural resources and a growing population, NUTRACE plays a leading role in developing and supplying the most efficient and sustainable nutritional solutions. Và để đạt được cái vị trí hàng đầu thì cái nhiệm vụ của chúng tôi là phải đưa ra được các cái giải pháp cải tiến, những cái giải pháp mà phát triển bền vững. Và do đó chúng tôi có cái nhiệm vụ là trước những cái nguồn lực của toàn thế giới hiện nay rất là giới hạn và đặc biệt là cái dân số thì ngày càng tăng và cái dự đoán về dân số năm 2015 là toàn thế giới chúng ta sẽ có 9 tỷ người. Thì làm như thế nào để có thể sản xuất ra một cái lượng thực phẩm đáp ứng 9 tỷ người thì bây giờ chúng ta đã phải có những cái tầm nhìn và cái nhiệm vụ của chúng tôi là trước những cái giới hạn về nguồn lực về thiên nhiên thì chúng ta sẽ phải phát triển những cái giải pháp công nghệ mới để có thể cải thiện và cũng có thể là làm cho cái nền chăn nuôi cũng như là cũng như là các cái business về dinh dưỡng có một cái phát triển bền vững. Well, you can see the word sustainable coming back a few times. It's very important for NUTRACE, and I will come back to that later.
Và chúng ta sẽ xem trong vision và mission của NUTRACE thì cái từ sustainable luôn luôn được lặp lại, đó là làm sao để phát triển và phát triển bền vững, cái đó là rất là quan trọng. And NUTRACE, the quality system of NUTRACE, basically specifies the quality standards and provides the tools and instruments to achieve this vision and mission. Và NUTRACE là một hệ thống quản lý về chất lượng và truy xuất nguồn gốc để giúp cho NUTRACE có thể đạt được các cái vision, tức là đạt được các cái tầm nhìn cũng như là đạt được những cái hoài bão của mình trong công việc kinh doanh. For example, when we talk about sustainability, basically NUTRACE helps us to specify and to define what is it exactly sustainability, and it also provides instruments to determine the goals and also the instruments to measure if we achieve the objectives. Và để đạt được những vấn đề này thì NUTRACE là một cái công cụ mạnh của NUTRACE, giúp NUTRACE đảm bảo các cái nguyên liệu đầu vào, đảm bảo chất lượng của sản phẩm đầu ra và đảm bảo cái uy tín của NUTRACE đối với khách hàng. When we look into the developments of, let's say, evolution of quality management, then, the first concern was food security. Và khi chúng ta nhìn về một cuộc cách mạng về chất lượng thì chúng ta sẽ thấy là có các cái yếu tố sau. Đầu tiên chúng ta nói về food security, là đầu tiên là các cái thức ăn và thực phẩm phải cung cấp đủ cho nhu cầu. Và hiện nay có rất nhiều nước trên thế giới hiện nay đang thiếu thực phẩm. Thì cái nhu cầu đầu tiên mà chúng ta nói đến ở đây đó là food security, có nghĩa là chúng ta phải cung cấp được đủ cái lượng thực phẩm cho theo đúng theo nhu cầu. Because there needs to be enough food, of course, for the population and for the people. Và cái vấn đề ở đây là làm sao để có đủ thực phẩm cho 9 tỷ người vào năm 2015. Then next comes food safety. So if there is sufficient food, it also needs to be safe. People need to stay healthy. Và sau khi chúng ta thấy là thực phẩm phải đủ thì kế đến nữa là thực phẩm phải an toàn. Và có thể mở rộng một chút xíu là hiện nay ở Việt Nam chúng ta đang có một cái làn sóng về an toàn thực phẩm, đúng không ạ? Có rất nhiều cảnh báo về hormone trong thịt, rồi thực phẩm phải an toàn, không có dư lượng kháng sinh. Thì ở trên thế giới hiện nay bên cạnh cái vấn đề làm sao để đủ thực phẩm thì kế đến là phải thực phẩm đó phải an toàn. And then comes food quality. So food does not only need to be safe, but then also have good taste, good texture, and good color. Và khi mà cái đời sống của chúng ta được cải thiện thì không những là thực phẩm phải an toàn mà thực phẩm phải đạt chất lượng, thực phẩm phải ngon, màu sắc phải đẹp, đúng không ạ? Và cái đó là cái mức độ cao hơn của tiêu chuẩn chất lượng. And the evolution highly depends, of course, on the economical status of countries. If you have, I would say, less developed countries, food security is the main concern. If you have very well-developed countries, there is much more attention to food quality. Và cái tiêu chuẩn về an toàn và về chất lượng này thì phụ thuộc rất nhiều vào cái điều kiện kinh tế xã hội của từng quốc gia. Ví dụ ở những cái quốc gia nghèo chẳng hạn thì chúng ta chỉ đặt vấn đề là chất lượng của thực phẩm là đủ ăn, đúng không ạ? Nhưng mà ở những nước mà đang phát triển thì chúng ta sẽ nâng lên một cấp nữa là đủ ăn, nhưng mà cái thực phẩm đó, cái thức ăn của chúng ta phải an toàn. And then again, NUTRACE helps to specify and to make sure that feed and food is secured, is of good safety, and is of good quality. Và hệ thống NUTRACE của chúng tôi thì giúp cho quý vị có thể đảm bảo rằng cái thực phẩm đó an toàn và với chất lượng tốt, bởi vì chúng tôi giám sát cái hệ thống là từ thức ăn, tức là từ cái lúc mà đầu vào của con thú và đến khi cái thịt được giết mổ thì cái hệ thống NUTRACE nó sẽ quản lý chất lượng của toàn bộ cái chuỗi từ thức ăn cho tới thực phẩm cho con người. Then NUTRACE, what is it? NUTRACE is NUTRACE's common feed to food quality program. Common means that there's just one quality system for all countries and all companies all over the world. So we apply the same standard in Asia and in Europe and everywhere. Và bây giờ chúng ta tìm hiểu NUTRACE là gì? Thì đây là một cái hệ thống, là một cái chương trình thông thường từ thức ăn tới thực phẩm được áp dụng cho ở NUTRACE. Thông thường ở đây có nghĩa là gì? Có nghĩa là một chương trình được thống nhất ở trên toàn thế giới và trong toàn hệ thống NUTRACE. And NUTRACE ensures the safety and quality from feed ingredients to finished products. So basically for the whole chain that NUTRACE is responsible for.
Và với hệ thống NUTRACE thì sẽ giúp cho NUTRACE có được cái chuỗi an toàn và chất lượng từ thức ăn cho đến thực phẩm. NUTRACE is based on harmonized NUTRACE quality standards I already just mentioned. So it's the same for all NUTRACE businesses, for all NUTRACE products and all NUTRACE services. Và cái hệ thống này á, giống như tôi đã nói với quý vị, đây là một cái hệ thống mà được thống nhất toàn cầu trong hệ thống NUTRACE, tức là bất cứ một công ty nào thuộc hệ thống của NUTRACE thì đều áp dụng chung một cái hệ thống kiểm soát chất lượng. Chính vì vậy chúng tôi đảm bảo là các sản phẩm lưu hành ở châu Á, châu Âu hay châu Phi hay Mỹ thì đều có chung một cái chất lượng giống như ở headquarter là ở tại châu Âu. It complies with customer and legislative demands, and sometimes we even do joint audits with customers to suppliers to make sure that the quality of the ingredients in our products also comply with customer standards. Và với hệ thống này giúp tôi đáp ứng một cách tốt nhất các cái yêu cầu của khách hàng đặt ra, cũng như là các cái yêu cầu về luật pháp và tuân thủ các cái tiêu chuẩn quốc tế về chất lượng sản phẩm. It's compatible with international standards like GMP+, ISO, etc., etc. Và các tiêu chuẩn quốc tế chúng tôi đang áp dụng hiện nay, ví dụ như là ISO hay là GMP+. NUTRACE consists of 5 quality standards, which are certified quality, ingredient assessment and management, monitoring, risk management, and tracking and tracing. Và NUTRACE hoạt động dựa trên 5 cái tiêu chuẩn về chất lượng như sau. Trước tiên là cái chất lượng phải được kiểm chứng. Cái thứ hai nữa là các cái nguyên liệu phải được giám sát và quản lý. Kế đến là hệ thống kiểm soát của toàn bộ hệ thống quản lý về rủi ro, cũng như là hệ thống truy xuất nguồn gốc của các cái nguyên liệu, cũng như là các cái tức là hệ thống truy cập và truy xuất nguyên liệu đầu vào cũng như là đầu ra. Okay. And in the next slides, I will give some more detail about these 5 quality standards, starting with certified quality. All plants in NUTRACE are certified to make sure that their products are of a high and consistent quality. Trước tiên chúng ta sẽ đi vào cái tiêu chuẩn về chất lượng đầu tiên mà NUTRACE yêu cầu các cái tập đoàn hoặc là các công ty con phải tuân thủ. Trước tiên là các cái tập đoàn hay các nhà máy hay công ty con phải được kiểm chứng bởi các cái chứng chỉ của tuân thủ theo các tiêu chuẩn chất lượng của NUTRACE. There's commitment to international quality standards in all parts of the chain. Và kế đến nữa là phải tuân thủ các cái tiêu chuẩn về quản lý chất lượng của quốc tế, ví dụ như là GMP, QS, ISO. Yes, it's based on HACCP, NUTRACE's own HACCP system. Và bằng cách là các cái tập đoàn hoặc là các công ty con phải tuân thủ các cái chất lượng phải được xác nhận như vậy thì sẽ đảm bảo là đảm bảo được cái chất lượng cao của các sản phẩm đầu ra, cũng như là đảm bảo được cái tính bền vững và tính ổn định của chất lượng của các sản phẩm NUTRACE cung cấp cho thị trường. And as I already mentioned, it's also based on external certification, so not just only internal NUTRACE standards like GMP+, like QS for the feed additives and the premixtures, and ISO 9001 and ISO 22000, etc. Sau đó chúng ta thấy là trong cái hệ thống đảm bảo về chất lượng của các tập đoàn, các công ty của NUTRACE thì sẽ phải đảm bảo 2 vấn đề. Đầu tiên là phải tuân thủ các cái chất lượng được xác nhận bởi tập đoàn NUTRACE, và kế đến nữa là phải được xác nhận bởi các tổ chức thế giới, gọi là external, có nghĩa là các tổ chức thế giới về quản lý chất lượng. Sau đó chúng ta sẽ thấy là phải có hai cái hệ thống để xác nhận về chất lượng cho các cái công ty của NUTRACE. NUTRACE has a modular structure facilitating local certification demands. In total there are 20 modules. Modules for instance for purchase, for hygiene, for risk analysis, etc. etc. 20 modules in total, and all companies, all plants have to comply to all 20 modules. Và trong cái hệ thống này thì chúng tôi có khoảng 20 cái phương thức mà để giám sát các vấn đề về chất lượng. Ví dụ như là giám sát về nguyên liệu đầu vào, giám sát về các cái rủi ro, truy xuất nguồn gốc nếu mà xảy ra các vấn đề trục trặc, thì trong đó có khoảng 20 cái phương thức mà để giúp chúng tôi truy xuất hoặc là kiểm soát các vấn đề về chất lượng. There's an efficient and effective organization
There are clear procedures in place, clear organizations and teams, so everybody knows exactly what to do. Và cái hệ thống này thì được công bố cho tất cả mọi người trong hệ thống và nó rất là minh bạch, mọi người đều biết rõ và mọi người đều phải tuân thủ. Alert anticipation on developments and demands. If there, for instance, is a quality issue in a certain country, there is a communication system in place and supported by an e-tool that informs also directly all the other companies, so everybody is informed and can anticipate. Và quan trọng nữa là chúng tôi có cái hệ thống cảnh báo, bởi vì chúng tôi có khoảng trên 100 cái nhà máy trên 30 nước. Chính vì vậy bất cứ một cái nhà máy nào có vấn đề trục trặc về nguyên vật liệu hoặc trục trặc bất cứ vấn đề về chất lượng thì lập tức là hệ thống sẽ được cảnh báo và thông báo cho tất cả những cái công ty con khác để chúng ta có các biện pháp đối phó và có những cái biện pháp mà để giải quyết ngay các vấn đề, để tránh cái vấn đề là đưa cái sản phẩm không đủ chất lượng ra thị trường. Next standard is ingredient assessment and management. That is to ensure that ingredients we use are safe and are of good quality. Kế đến nữa là cái tiêu chuẩn về đánh giá và quản lý các cái nguyên liệu đầu vào, thì để đảm bảo cho chất lượng của nguyên liệu đầu vào, đảm bảo chất lượng và an toàn cho tất cả các cái công ty trong hệ thống. It means that that all feed ingredients or NUTRACE makes use only of approved feed ingredients and suppliers. Điều này có nghĩa là các cái nguyên liệu đầu vào, các cái input, tức là các cái phụ gia hoặc là các cái nguyên liệu sử dụng trong sản xuất thức ăn cũng như là sản xuất ra các cái sản phẩm thì đều phải được NUTRACE duyệt trước, chứ không phải tất cả các tập đoàn tự động mua, mà chúng ta phải có cái sự phê duyệt trước của tập đoàn. We work with HACCP based risk assessment and management. Và chúng tôi sử dụng cái hệ thống HACCP để kiểm soát các cái vấn đề rủi ro về nguyên liệu. And there is also synergy by sharing knowledge and experience among NUTRACE businesses worldwide. For instance, if we approve a feed ingredient in an OPCO in one country, it's automatically approved for all the companies and countries within NUTRACE. Và cái biện pháp mà đánh giá và quản lý nguyên liệu này mà được thống nhất thì nó đem lại cái hiệu quả rất lớn, cộng hưởng trong các tập đoàn, bởi vì chỉ cần một công ty hay một tập đoàn trong hệ thống kiểm duyệt chất lượng của nhà phân phối, nhà cung cấp mà ok thì có nghĩa là cái nhà cung cấp đó được nằm trong danh sách cung cấp cho tập đoàn. Như vậy sẽ tiết kiệm rất nhiều thời gian và công sức cho những cái công ty khác khi mà tìm kiếm các cái loại nguyên liệu. We make use of a software tool that let's say provides all essential information about feed ingredients. So we have central specifications, central purchase requirements to finally perform adequate risk assessment and management. Và để quản lý cái hệ thống này thì chúng tôi có một cái hệ thống phần mềm duy nhất và áp dụng cho toàn bộ tập đoàn để có thể tập trung được tất cả các nhu cầu về số lượng, về nguyên liệu, về chất lượng, về thời gian của tất cả các công ty, các nhà máy trong hệ thống để có thể đưa ra được cái thời gian cung cấp cũng như là có cái giá tốt nhất cho các cái công ty trong hệ thống. Next quality standards is about monitoring. There is a thorough and detailed monitoring program in place at all relevant stages, from feed ingredients to final product. Và kế đến nữa, một trong những cái tiêu chuẩn của NUTRACE đó là giám sát và quản lý. Thì đây là một cái chương trình rất là chi tiết để đảm bảo cái hệ thống này được giám sát hữu hiệu các cái bước của NUTRACE. It's based on harmonized sampling and analysis methods, so everybody applies the same methods. Và cái vấn đề kiểm soát chất lượng thì đều được áp dụng chung cho tất cả các công ty. Đó là cái vấn đề lấy mẫu và cái phương pháp mà xét nghiệm hay phương pháp kiểm tra thì được thống nhất trên toàn bộ tập đoàn để có một cái thống nhất về quản lý chất lượng. Within NUTRACE, we work with MasterLab. MasterLab is an independent laboratory, but it's also part of the NUTRACE company. Và các cái xét nghiệm này, các cái kiểm nghiệm này thì thông thường là phải được gửi đến những cái phòng thí nghiệm mà được duyệt bởi tập đoàn. Ví dụ như ở NUTRACE thì chúng tôi sử dụng MasterLab, đây là một cái phòng thí nghiệm mà độc lập, hoạt động độc lập với NUTRACE. With rapid alert and early warning system in place, I already mentioned it. If there is a quality issue, there is a communication system in place that can warn and inform all the sister companies and all the relevant parties. Và trong vấn đề giám sát này thì vấn đề rất là quan trọng là nhanh chóng cảnh báo cho các công ty trong hệ thống trước những
những cái vấn đề mà trục trặc về nguyên liệu hoặc là trục trặc của các nhà cung cấp cho một công ty, thì chỉ cần cái nhà cung cấp đó có một cái vấn đề gì đó trục trặc với một công ty trong tập đoàn NUTRACE thôi, thì 100 nhà máy, 100 công ty con sẽ được cảnh báo, và chúng ta sẽ những cái bước mà kế tiếp theo để đánh giá sẽ nghiêm ngặt hơn rất là nhiều. There is control of non-conformities. For instance, there are complaint procedures in place. There are checks on incoming raw materials and feed ingredients, and also on outgoing products. And in case of non-conformities, there are also clear procedures in place on how to deal with that. Và một cái vấn đề rất là quan trọng nữa là khi các cái nhà cung cấp có đăng ký về tiêu chuẩn chất lượng với tập đoàn NUTRACE, nhưng sẽ có trong cái quá trình mà làm việc thì có thể có những lúc mà không tuân thủ, thì chúng tôi cũng có một cái thủ tục rất là rõ ràng để giải quyết những cái vấn đề không tuân thủ, để giúp cho các cái công ty có khả năng giải quyết nhanh các vấn đề. Also clear procedures regarding external notification, for instance procedures regarding recall procedures, but also communication protocols with regard to authorities, with regard to press, etc. etc. Và cái đến nữa là chúng tôi nhận những cái phản hồi từ khách hàng chẳng hạn, thì chúng tôi cũng có những cái thủ tục để trả lời khách hàng một cách nhanh chóng nhất. There are also sophisticated and reliable spectrum screening methods in place, like for instance central NIF airlines, global calibration methods and lines, etc. Cái đến nữa là chúng tôi có những cái hệ thống ví dụ như là Masterlet để có thể xét nghiệm nhanh những cái mẫu mà khách hàng gửi đến. Kế đến nữa là chúng tôi có các hệ thống về NIA, rồi các cái đường chuẩn để giúp có thể chẩn đoán nhanh hoặc là xét nghiệm nhanh những cái mẫu hoặc là những cái yêu cầu của khách hàng. Also, risk management is of course an important standard. Risk management is about risk awareness, understanding how to minimize risk, and also being prepared to handle risks. Và một trong những tiêu chuẩn đó là chúng ta phải quản lý những vấn đề rủi ro, tại vì trong cái công việc kinh doanh hay sản xuất thì luôn luôn có những cái yếu tố bất ngờ, thì cái quản lý rủi ro này là luôn luôn dự đoán trước những cái rủi ro có thể xảy ra để có thể để xử lý kịp thời hoặc là có những cái biện pháp để ngăn chặn. Crisis manuals in place based on experience and simulations. For instance, sometimes we do recall tests. And experiences from that, of course, we use in writing these crisis manuals. Và chúng tôi có một cái đội ngũ nhân viên gọi là crisis team, có nghĩa là những cái có một cái đội ngũ mà để chuyên môn xử lý những cái thất thoát, những cái khủng hoảng hoặc là những cái bất ổn, để có thể là được chuẩn bị trước để giảm thiểu tối đa những cái ảnh hưởng của những cái incident, đó là những cái yếu tố bất ngờ. Corrective actions are described, including recall procedures and communication. And we also work with well-trained crisis team, which work local, but there's also a corporate crisis team, and there's also clear communication lines between these local and corporate crisis teams. Và cái đội ngũ mà để xử lý yếu tố bất ngờ này thì thông thường sẽ có từng quốc gia, nhưng mà sau đó thì được kết nối toàn cầu để có thể rút kinh nghiệm và có những cái phản ứng nhanh bằng kinh nghiệm của các nước khác. The next standard is about tracking and tracing. We keep very accurate record of all feed ingredients, processing, and also final product deliveries. So we know exactly in all details, we know everything that happened in the chain. Và để quản lý chất lượng thì cái vấn đề theo dõi và truy xuất nguồn gốc rất là quan trọng. Thì để có thể theo dõi và truy xuất được nguồn gốc thì cái hệ thống theo dõi và truy xuất phải hữu hiệu, có nghĩa là những cái dữ liệu sẽ phải được lưu trữ và được quản lý một cách có hệ thống, để khi bất cứ vấn đề gì xảy ra thì chúng ta có thể có sẵn cái số liệu để phân tích và nhận diện ra cái rủi ro hoặc là cái trục trặc đó nó nằm ở cái khâu nào, và chúng ta có thể ngay lập tức có những cái phương án để giải quyết. There is upstream and downstream information available. Basically one step back and one step forward, and so from the feed ingredients we buy, we know exactly the specifications, we have incoming controls, and also from the final products we deliver, we know exactly what batch numbers were delivered, and from each batch number we have all the relevant quality information that we need to have. Và tất cả các cái tiêu chuẩn về chất lượng này sẽ phải được hệ thống hóa và được lưu trữ ở trong công ty. Ví dụ như là các nguyên liệu đầu vào thì lô nào, chất lượng ra sao,
đưa vô sản phẩm ngày nào, lô nào và chất lượng ra sao, và sau khi bán thì bán cho ai, thì tất cả những cái số liệu đó thì đều được lưu trữ và có thể truy cập dễ dàng trong hệ thống. Okay, why is NutraFeed important? First of all, from a company perspective, it's crucial for corporate identity. For instance, to manage financial risk, as food safety and food quality incidents is one of the, I would say, even main risk areas. Trước tiên NUTRACE sẽ đem lại cái lợi ích cho NutraCo, cho hệ thống là đầu tiên là giảm thiểu các cái rủi ro về tài chính, bởi vì nếu mà bất cứ các vấn đề gì mà trục trặc về chất lượng sản phẩm ảnh hưởng đến uy tín công ty thì nó sẽ ảnh hưởng đến trực tiếp đến cái vấn đề mà tài chính, thiệt hại về doanh số, về lợi nhuận của công ty. NUTRACE is also crucial in product liability. I mean, if we can guarantee our quality and prove what we do, there certainly are less issues with liability. Kế đến nữa là với hệ thống NUTRACE thì NutraCo có thể cung cấp các sản phẩm mà mang lại cái sự tin cậy cao cho khách hàng, bởi vì chúng tôi có thể chứng minh cho khách hàng biết là chúng tôi đã quản lý chất lượng như thế nào, và cái lô đó thì sản phẩm được ra ngày nào, chất lượng ra sao, và chúng tôi chứng minh được là với chất lượng đó thì chúng tôi có những cái dữ liệu để có thể là chứng minh cho quý vị với chất lượng đã được cam kết. NUTRACE is also crucial for synergy, so for sharing information, experiences and best practices among NutraCo companies. Và thông qua NUTRACE thì nó có cái tác dụng cộng hưởng giữa các công ty cũng như là các nhà máy trong hệ thống, giúp chúng tôi có thể giảm thiểu được rất nhiều các rủi ro cũng như là tiết kiệm được rất nhiều các chi phí trong vấn đề đánh giá nhà cung cấp. NUTRACE is important for cost savings if you have good quality and less complaints, and if you're able to produce in an efficient way, that can really save costs. Và một yếu tố nữa là NUTRACE sẽ giúp tiết kiệm chi phí, bởi vì nếu chúng ta cung cấp được những sản phẩm chất lượng tốt, tạo cái lòng tin cho khách hàng, ít có sự than phiền hay là có sự phản ánh của khách hàng, và sản xuất với cái chi phí thấp nhất, có sự cạnh tranh cao nhất về chất lượng, thì đó chính là cái vấn đề chúng ta tiết kiệm chi phí và nâng cao hiệu quả. It's also important for, let's say, easy plug-in of new companies. When it's clear to what quality standards new companies have to comply, it's easier to get that organized and to get a new company connected to NutraCo. Và cái điều này cũng rất là dễ dàng để khi mà có những cái công ty mới trực thuộc NutraCo có thể có một cái hệ thống rõ ràng để cùng tham gia và cùng áp dụng cái hệ thống này. Also, of course, and even more important, what's the importance from NUTRACE from a customer perspective, and that is basically because NUTRACE adds value. Và cái điều này thì quan trọng hơn, đây là cái hiệu quả mà NUTRACE có thể đem lại cho khách hàng của NutraCo, đó là chúng ta có thể là giảm thiểu các cái rủi ro gây ra bởi cái chất lượng nguyên liệu không được kiểm soát. And that's mainly minimizing risk by strict ingredient assessment and management that we do. Và bằng cách kiểm soát chất lượng thì cái rủi ro trong vấn đề chất lượng sản phẩm sẽ là nhỏ nhất. Our operation is transparent. We sometimes have customer audits in which we are completely open and transparent in what we are doing. Và kế đến nữa là cái hệ thống thì rất là minh bạch, do đó tạo cái niềm tin đối với khách hàng. Đôi khi chúng tôi mời khách hàng cùng tham gia để audit, tức là cùng kiểm toán tất cả các hệ thống để khách hàng hiểu rõ hơn về cái hệ thống, và đồng thời khách hàng sẽ tự tin hơn khi sử dụng cũng như là khi mua sản phẩm của NutraCo. And in the end, of course, it assures high quality products and services. Và cuối cùng thì cái hệ thống này giúp chúng tôi chắc chắn về chất lượng của sản phẩm cũng như là dịch vụ cung cấp cho khách hàng. Well, I already mentioned there is one NUTRACE all over the world for all companies, so we apply the same quality standards everywhere, but it's locally applied and also locally presented. Here you can see the NUTRACE logo, but you can also see some different colors, because the color of the company logos are a bit different, but that's the only differentiation. The main message here is that we apply the same standards everywhere. Và chúng ta thấy đây là logo của NUTRACE, là hệ thống quản lý chất lượng toàn cầu của NutraCo, và hệ thống này giống như tôi đã nói từ trước là đây là một hệ thống và áp dụng cho tất cả các tập đoàn trực thuộc NutraCo. Ví dụ chúng ta sẽ thấy tất cả các tập đoàn nằm ở đây, cho Nutrition, Skeptin, Sanda, Suge, NutraCo, thì tất cả đều áp dụng chung một hệ thống quản lý chất lượng là NUTRACE. Maybe just
good to mention that here in Vietnam, there is a company called Tomboy, and that company was taken over in 2009 by NUTRACE. It's now spread in Vietnam. It's the only company that has implemented NUTRACE here in Vietnam. So that is now the case, and it really improves and brings the quality standards and quality practice in Tomboy at a higher level. And as I said, it's now on the same level and on the same standards as all other companies from NUTRACE worldwide. Và cũng rất là vui mừng thông báo là hệ thống NUTRACE đã được áp dụng bởi công ty Tomboy. Công ty Tomboy thì từ năm 2009-2010 thì hiện nay đang trực thuộc tập đoàn NUTRACE. Và hiện nay Tomboy là công ty Việt Nam đầu tiên áp dụng hệ thống NUTRACE một cách thành công tại Việt Nam. Okay, well, this is, a picture of let's say, the company and the logo. So, like I said, they have implemented and adopted NUTRACE, and well, as probably many of you know, Tomboy is a producer of aqua feed and one of the leading companies here in Vietnam. And well, a good example of how it works and how it can be implemented in all countries. Và trên màn hình thì quý vị thấy logo của công ty Tomboy và logo của công ty Casting. Thì hiện nay Tomboy Casting cũng trực thuộc tập đoàn NUTRACE, và đây là một trong những nhà máy đang áp dụng thành công hệ thống NUTRACE và cung cấp thức ăn thủy sản với chất lượng cao tại thị trường Việt Nam. Okay, that was my presentation. We also have a video, but I'm not sure if we have time to look at it. It's still good in time, or? Yeah. Và sau đây để cho quý vị hiểu rõ hơn toàn bộ cái phần báo cáo của chúng tôi, thì chúng tôi sẽ xin quý vị xem một cái đoạn video ngắn mô tả về để đảm bảo cái vấn đề về chất lượng an toàn thực phẩm thì chúng ta có rất nhiều bước trước đó chúng ta cần phải thực hiện. Và sau đây thì chúng ta sẽ xem một cái đoạn video về chuỗi an toàn thực phẩm của NUTRACE, tức là chúng ta sẽ phải đảm bảo từ vấn đề an toàn thức ăn và đến vấn đề thực phẩm. Và sau đây chúng ta sẽ xem đoạn video. Thì điều này cũng có áp dụng không những là chỉ cho thủy sản mà cho luôn cả gia cầm, tức là để có một cái thực phẩm an toàn thì chúng ta sẽ phải có những cái bước rất xa từ trước để chuẩn bị vấn đề đó.
Dạ, đấy là đoạn video ngắn để giúp chúng ta có thể hiểu được cái vấn đề mà quản lý chất lượng và truy xuất nguồn gốc. Do đó để có một cái thức ăn an toàn và ngon miệng thì có khó không ạ? Rất khó đúng không ạ? Tại nhiều khi khi mà chúng ta lên đến bàn ăn rồi, khi chúng ta mua thịt từ ngoài chợ về rồi thì chúng ta mới nói vấn đề an toàn. Nhưng mà thực ra để mà có cái thực phẩm mà an toàn thì có rất nhiều bước mà chúng ta phải làm trước đó. Thì đây là một cái video mà giúp các quý vị có thể hình dung được là trong các cái nhà máy, trong cái trang trại chúng ta cần phải làm gì để đạt vấn đề là thực phẩm an toàn và chất lượng, đúng không ạ? Okay. Thank you very much for your contribution, for your attention. Sorry. Are there still any questions? Rất là cảm ơn quý vị đã quan tâm. Không biết chúng ta có ai có câu hỏi nào không ạ? Dạ, nếu không, thank you very much again. Dạ, nếu không thì xin trân trọng cảm ơn sự chú ý theo dõi của tất cả các quý vị. Xin cảm ơn.